Ok, xin chào tất cả mọi người. Hôm qua mới đi bắt nghêu về cho mình lấy nghêu đi làm mồi câu cá luôn. Hy vọng có mồi tươi thì sẽ có cá. Đây là một cái công viên của người ta nhé. Tí nữa hôm nay ngày lễ, tí nữa trời đông lắm này. Trời bầu kín rồi. Tranh thủ 1-2 tiếng buổi sáng sớm đi. Giờ là 7:30, 8 giờ kém rồi. Nước hiện tại đang là đỉnh nước rồi. Đỉnh điểm thủy triều chuẩn bị rút. Chắc khoảng nửa tiếng nữa nước rút. Câu 1-2 tiếng rồi về đây. Rồi, ngồi đây thôi. Mỗi người ở đây được 2 cần đấy các bạn nhé. Mỗi người được câu 2 cần. Phải lắp thử cái cần này xem câu nó như nào. Cần này phải buộc, lắp cần này chứ. Quăng mồi xuống câu luôn. Giá cuốn thế nhỉ. Cắt thử một cá xem. Cá trích. Câu thử hai loại mồi. Một loại cá trích. Một cần câu nghêu xem nó cắn mồi nào. Thực ra mình mang thêm cả mồi gà nữa. Cá hanh nó cắn cả gà các bạn. Cắn cả thịt gà. Cho nên mang 3 loại đi. Nó cắn loại nào thì giật loại đấy. Đáp tạm một ít xuống. Mình sẽ mặc miếng cá nhà các bạn nhé.
Ok rồi, cho lỏng máy ra chút. Lắp chuông. Cần này sẽ câu cần câu mồi nghêu. Như các bạn nhé, sống nguyên đấy. Nhiều cũng tanh, tanh không kém. Cái này sẽ thử lắp thử phao, phao xem như thế nào. Xong tay các con gì à? Hết cả mồi. Cá, cá bé chơi. Nhỏ tỉa hết mồi. Cá nhỏ quá. Không câu được.
Lên cá các bạn ơi, lên cá rồi. Cá gì đây? À, một con cá hai nhỏ. Một con cá hai nhỏ. Con này nhỏ quá, phải thả đi các bạn ạ. Con này undersize. Vừa mới quay đi thì nó cắn. Bình tĩnh, bình tĩnh. Vừa mới quay đi sao? Con này khoảng 20 phân. Mà phải thả đi. Cá này, cá hanh này phải 28 phân trở lên mới được bắt. Con đem thả. Câu phao lại có hiệu nghiệm hơn. Thả. Xìa vào đi. Câu phao. Hôm trước mới nói chuyện với bố thì bố bảo bao nhiêu năm ông chỉ câu phao thôi. Mình trước giờ đâu câu phao bao giờ đâu. Câu phao phải tính mực nước như nào, rồi cá ăn tầng cạn hay tầng nổi hay là ăn ở trung bình. Ông bảo chỉ câu phao. Ở Việt Nam cũng toàn câu phao. Nhưng hôm nay mình cũng mua phao mình thử. Cần đầu tiên là câu phao được rồi. Đã mở màn rồi, cần câu phao. Hơi nhỏ. Hy vọng sẽ được con to hơn.